Lão Sáu đặt thanh kiếm lên một bệ đá mài dài. Lão không dùng búa nữa, mà lấy ra một xô nước và những tảng đá nhám đủ mọi kích cỡ. Cậu thấy đấy, lão nói, tay vừa mài vừa đẩy mạnh thanh thép trên mặt đá, tạo ra những tiếng rèn rẹt nhức óc. Nhiều kẻ nghĩ rằng sau khi vượt qua nghịch cảnh, sau khi được tôi luyện, họ đã là bậc thầy. Họ trở nên cứng nhắc và bắt đầu coi thường những người chưa được rèn luyện như mình. Đó là sự kiêu ngạo của kẻ mạnh, một loại tạp chất mới còn nguy hiểm hơn cả gì sét ban đầu. Khải được lệnh phải tự mình mài thanh kiếm. Mỗi lần đẩy thanh thép trên mặt đá mài, lòng bàn tay anh rát buốt, máu rỉ ra hòa cùng nước đá mài xám xịt. Đây không phải là sự đau đớn bùng nổ như nhát búa, mà là sự mài mòn âm ỉ, đòi hỏi sự kiên trì khủng khiếp. Lão Sáu đứng quan sát, thỉnh thoảng lại nhắc, mài đi, mài cho sạch những vết lồi lõm của sự tự phụ. Mài cho đến khi thanh kiếm này mỏng lại nhưng không yếu đi. Cậu đang mài đi sự hung hăng để đổi lấy sự sắc bén của trí tuệ. Khải nhận ra rằng trong cuộc sống, những người khó tính, những lời góp ý thẳng thừng hay những sự cố nhỏ nhặt hàng ngày chính là những tảng đá mài. Nếu ta phản kháng, ta sẽ làm gãy thanh kiếm. Nếu ta kiên nhẫn đón nhận, sự ma sát đó sẽ làm ta sáng bóng. Lão Sáu chỉ vào mặt thanh kiếm, bắt đầu ánh lên sắc bạc. Cậu có thấy không? Khi cậu cúi đầu thấp xuống mặt đá, khi cậu chấp nhận mình cần được gọt giũa, đó là lúc cậu bắt đầu sắc bén nhất. Người sắc bén thực sự không cần phô trương sức mạnh, chỉ cần một cái chạm nhẹ cũng đủ để xuyên thấu sự thật. Đức Phật dạy rằng, trong các loại hương thơm của đức hạnh và lòng khiêm cung bay ngược chiều gió. Mài kiếm chính là tu tập hạnh nhẫn nhục. Nhẫn không phải là nhục nhã, mà là sự tĩnh lặng của nội tâm trước những tác động ngoại cảnh. Một thanh kiếm càng được mài kỹ, nó càng trở nên trong suốt như nước. Tâm con người cũng vậy. Khi khiêm nhường tột cùng, nó sẽ phản chiếu được mọi chân lý của vũ trụ. Sau nhiều ngày đêm mài giũa, thanh kiếm của Khải giờ đây đẹp đến nao lòng. Nó sáng rực nhưng không chói mắt. Lưỡi kiếm mỏng như cánh ve nhưng cứng hơn sắt thép. Khải cầm thanh kiếm, cảm giác nó như một phần nối dài của cánh tay mình. Anh hăm hở muốn thử độ sắc của nó. Khải vung kiếm định chém vào một cây cột gỗ trong xưởng, nhưng lão Sáu đã dùng cán búa chặn lại. Lão đưa cho Khải một chiếc bao kiếm bằng gỗ muôn, đơn giản, không hề trang trí. Cất nó vào, lão ra lệnh. Khải ngơ ngác. Tại sao? Tôi đã mất bao công sức để rèn nó sắc bén như thế này. Chẳng lẽ để nó nằm trong bao sao? Lão Sáu nhìn Khải bằng ánh mắt sâu thẳm. Thanh kiếm sắc nhất là thanh kiếm không bao giờ phải tuốt ra khỏi bao. Kẻ cầm kiếm giỏi nhất là kẻ không cần dùng đến kiếm, vẫn khiến đối phương tâm phục khẩu phục. Cậu rèn tâm không phải để đi chiến thắng người khác, mà để chiến thắng con quỷ bên trong mình. Khi cậu thực sự mạnh mẽ, sự hiện diện của cậu đã là một thanh kiếm rồi, không cần phải chém giết. Lão Sáu dẫn Khải ra bờ sông sau xưởng rèn. Lão chỉ vào dòng nước. Cậu nhìn dòng nước xem, nó mềm mại, nó không tranh giành với bất kỳ tảng đá nào, nó cứ chảy quanh chúng. Nhưng cuối cùng,
đá mòn mà nước vẫn chảy. Đó là sức mạnh của sự không tranh giành. Khải lặng người. Anh nhớ về những năm tháng lăn lộn trên thương trường. Anh luôn muốn tuốt kiếm để hạ gục đối thủ, để chứng tỏ mình mạnh nhất. Và kết quả là anh nhận lại một tâm hồn rách nát. Giờ đây, cầm thanh kiếm trong bao, Khải thấy mình mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Anh không còn nhu cầu phải chứng minh điều gì với ai nữa. Trong đạo Phật, thanh kiếm trí tuệ được dùng để chặt đứt phiền não của chính mình, chứ không phải để làm tổn thương chúng sinh. Vô ngã. Khi không còn cái tôi cần phải bảo vệ, bạn sẽ không còn kẻ thù. Từ bi. Khi nhìn ai cũng như người thân, thanh kiếm sẽ hóa thành đóa hoa. Lão Sáu vỗ vai Khải. Hành trình của cậu ở đây kết thúc rồi. Thanh kiếm này giờ là của cậu. Hãy mang nó về lại thành phố, về lại nơi cậu đã từng thất bại. Nhưng hãy nhớ, đừng bao giờ để nó nhuốm máu của sự kiêu ngạo hay hận thù một lần nữa. Khải rời xưởng rèn vào một buổi chiều tà. Lão Sáu không tiễn. Lão chỉ đứng bên lò lửa, nhấp một ngụm trà, rồi tiếp tục nện những nhát búa chát chúa xuống một khối sắt vùng mới. Với lão, Khải chỉ là một đơn hàng đã hoàn thành. Khải bước ra khỏi con hẻm, quay lại thành phố với một bộ quần áo cũ, đôi giày sờn rách và một chiếc bao kiếm gỗ giấu kín trong lớp áo khoác. Anh không còn tiền bạc, không còn xe sang, cũng chẳng còn những kẻ tung hô vây quanh. Nhưng khác với vẻ thảm hại ngày trời đi, bước chân của Khải giờ đây vững chãi như đóng đinh xuống mặt đường. Ánh mắt anh không còn nhìn đời bằng sự oán hận hay sợ hãi, mà bằng một sự tĩnh lặng. Khải tìm đến một quán cà phê sang trọng, nơi người bạn thân năm xưa, kẻ đã lừa sạch gia sản của anh, đang ngồi tự mãn giữa những phi vụ làm ăn mới. Khi gã phản bội nhìn thấy Khải, gã cười khẩy, ánh mắt lộ rõ vẻ khinh bỉ. Ồ, xem ai đây? Đại thiếu gia Khải nay trông như gã ăn mày thế này à? Đến đây để xin lại chút tiền lẻ sao? Những kẻ xung quanh cười rộ lên. Nếu là Khải của trước kia, anh đã lao vào đấm đá hoặc gào thét trong bất lực. Nhưng Khải của hiện tại chỉ lặng lẽ ngồi xuống đối diện. Anh không nói một lời, chỉ đặt chiếc bao kiếm gỗ lên bàn. Một luồng uy lực vô hình, lạnh lẽo và sắc lẹm tỏa ra từ sự im lặng của anh, khiến tiếng cười của những kẻ kia bỗng dưng nghẹn lại. Gã phản bội bỗng thấy lạnh sống lưng. Gã nhìn vào mắt Khải và thấy trong đó không phải là sự thù hận, mà là một vực thẳm sâu hoắm, nơi gã thấy rõ sự nhỏ nhen và hèn hạ của chính mình. Khải nhìn thấu mọi mưu hèn kế bẩn của gã như nhìn qua một tấm kính trong suốt. Tôi không đến đây vì tiền. Khải lên tiếng, giọng bình thản như tiếng chuông chùa ngân vang. Tôi đến để cảm ơn anh. Nhờ nhát dao anh đâm sau lưng, tôi mới biết mình chỉ là một đống sắt vụn rỉ sét. Nhờ sự tàn nhẫn của anh, tôi mới tìm thấy lửa đỏ để rèn lại chính mình. Nói rồi, Khải đứng dậy, cầm lấy bao kiếm và bước đi. Anh không cần trả thù, vì anh hiểu rằng kẻ sống trong sự gian trá và sợ hãi đã là kẻ đang nằm trong địa ngục của chính mình. Anh đã chém đứt sợi dây ràng buộc cuối cùng với quá khứ mà không cần rút kiếm. Khải không chọn đi tu, cũng không chọn làm những điều kỳ vĩ.
Anh xin vào làm việc tại một xưởng cơ khí cũ, dùng đôi bàn tay đã được rèn luyện để sửa chữa những cỗ máy hỏng hóc. Người ta thấy một anh thợ khải lầm lì, ít nói nhưng luôn làm việc với sự chú tâm tuyệt đối. Anh giúp đỡ những đứa trẻ bụi đời, chia sẻ thức ăn cho người vô gia cư, không phải bằng sự ban ơn của một kẻ bề trên, mà bằng sự đồng cảm của một kẻ từng nếm trải tận cùng của sự đổ nát. Thanh kiếm báu giờ đây không còn hình dạng của một vũ khí. Nó nằm trong cách anh đối diện với những lời chửi bới của gã chủ thầu nóng tính, nằm trong cách anh bình thản trước những cơn bão tài chính quét qua khu phố, và nằm trong nụ cười an lạc mỗi đêm khi anh nằm xuống trên chiếc giường đơn sơ. Đức Phật dạy rằng thắng muôn quân không bằng tự thắng mình. Tự thắng mình mới là chiến công oanh liệt nhất. Hành trình của Khải kết thúc ở nơi nó bắt đầu. Giữa cuộc đời không còn xưởng rèn, không còn lão sáo, chỉ còn Khải và bầu trời tâm thức bao la. Anh nhận ra rằng thanh kiếm thực sự không phải là thép, cũng không phải là trí tuệ siêu việt. Thanh kiếm thực sự chính là tâm từ bi được tráng qua lớp thép của kỷ luật và được mài sắt bởi trí tuệ. Khải đi vào dòng đời, tan vào đám đông, nhưng đi đến đâu, sự bình an lan tỏa đến đó. Anh đã thực sự trở thành một người thợ rèn tâm giữa chợ đời. Bạn thân mến, câu chuyện của Khải cũng là câu chuyện của tôi và bạn. Chúng ta đều có một xưởng rèn trong lòng mình. Đừng sợ lửa đỏ của nghịch cảnh, đừng sợ nhát búa của kỷ luật, và cũng đừng sợ nước lạnh của sự cô độc. Hãy để cuộc đời nhào nặn bạn, đập tan cái tôi cũ kỹ để lộ ra chất thép tinh trọng bên trong. Đừng đợi đến khi trở thành một bậc thánh mới bắt đầu tử tế. Hãy rèn mình ngay trong từng nhát búa của công việc hàng ngày, trong từng tảng đá mài của những mối quan hệ khó khăn, để rồi một ngày bạn sẽ nhận ra mình không cần phải đi tìm sự bình an ở đâu xa xôi cả, bởi vì khi tâm bạn đã là một thanh kiếm báu được cất gọn trong bao, cả thế gian này sẽ nghiêng mình trước sự tĩnh lặng của bạn. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Quan Thế Âm Bồ Tát Ma Ha Tát.